Chào mừng các anh chị đã đến tham dự chương trình giao lưu trực tuyến thời điểm vàng đầu tư bất động sản Síp. Thì hôm nay công ty Prospero Consulting chuyên về các lĩnh vực du học, định cư, đầu tư. Xin hân hạnh giới thiệu ông Barry Winter là giám đốc điều hành khu vực Đông Nam Á của tập đoàn Pafilia và cũng là đại diện của Pafilia tại Việt Nam. Thì ông sẽ gửi đến các thông tin về đất nước Cyprus, chương trình đầu tư định cư của chính phủ Cyprus và cũng như một số những dự án bất động sản tiềm năng của Pafilia. Và sau phần trình bày của ông Barry thì chúng ta sẽ có một mục trả lời các câu hỏi của các anh chị nhà đầu tư. Và các anh chị nếu có bất cứ thắc mắc nào có thể chat vào ô câu hỏi question ở ngay trên màn hình. Và đặc biệt ở phần cuối của chương trình thì đại diện của Pafilia cũng sẽ có một offer khá hấp dẫn cho các anh chị quý đầu tư. Thì thông tin này xin phép sẽ được bật mí ở phần cuối của chương trình các anh chị nhé. Và bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu chương trình giao lưu trực tuyến ngày hôm nay với phần trình bày của ông Barry Winter. So we would like to introduce Mr. Barry Winters as the director of the show Asian Pafilia to our webinar today. Okay, good evening, everybody. I hope you can all hear me. Firstly, I would like to thank Prospero for inviting me here today to present some Cyprus information and Cyprus investment opportunities to you. Vâng, thì ngày hôm nay thì ông Barry rất là vui vì có mặt hôm nay để mà giới thiệu với các anh chị về các chương trình bên Định, về chương trình về quốc gia đảo Síp cũng như là chương trình đầu tư bên đảo Síp. And obviously, I hope you're all feeling well, okay, in these uncertain times. But I think we have a good future ahead of us, okay. Và ông Barry cũng rất là tin tưởng về cái chương trình này cũng có rất là nhiều những cái điểm thuận lợi. So what I'm going to do now, I'm just going to give you some information about Cyprus as a country, okay, some reasons why to invest, and some information on the immigration programs as well. Và đi đến cái phần chính thì hôm nay ông Barry cũng sẽ cung cấp những cái thông tin cơ bản về cái quốc gia đảo Síp cũng như là chương trình đầu tư định cư của Síp và những lý do vì sao mà các anh chị nên cân nhắc về việc đầu tư vào quốc gia này. So hopefully everybody can see the slides and the presentation. But firstly, you can see by the map in front of you where Cyprus is situated. It's at the east of the Mediterranean. Okay, so it's the closest European country to Vietnam. Và theo ông thì cái đảo Síp các bạn có thể nhìn thấy trên cái bản đồ là cái quốc gia này cũng khá là gần ở Việt Nam và nó nằm trong cái khối Liên minh châu Âu. And it's been a member of the European Union, a full member since 2004. Và một thông tin rất là quan trọng là đảo Síp, quốc gia đảo Síp là một thành viên của Liên minh châu Âu từ năm 2004. Okay, it's also a member of the IMF, the United Nations, and also most importantly at the moment, it's a Commonwealth country. Và đảo Síp cũng là thành viên của đồng tiền của khối đồng tiền chung của châu Âu và cũng là thành viên của Liên Hợp Quốc. And we have over 340 days sunshine a year, and actually today it's just coming out of the winter here, and we have weather of blue skies, and it's around 22 to 23 degrees today. Okay. Khi mình nói về đảo Síp thì khí hậu ở đây là khí hậu địa trung hải rất là tuyệt vời với 340 ngày của năm đều là những cái ngày với đầy những cái nắng. And population-wise, we're looking at around 1.2 million people, but for me, the important factor here is that 30% of the population is foreign. People who have chosen to come and live in Cyprus. Về cái dân số của Cyprus thì có khoảng là 1.2 triệu người và trong đó hơn 20% là người nước ngoài sống ở Cyprus. And just to put it, the size of the country into perspective for you, it's 13 times bigger than Singapore. Và cái diện tích của cái Cyprus thì khoảng là 9.2 triệu km và nó cũng được so sánh giống như là Singapore. And some of the things that attract the clients to Cyprus is the fact that Cyprus is an English-speaking country. Okay, we have an excellent healthcare system, and the education here is the UK education system in Cyprus. Về ngôn ngữ chính thức của Cyprus thì là có tiếng Anh và tiếng Hy Lạp, nhưng mà tiếng Anh vẫn được sử dụng phổ biến ở đây,
Về cái chăm sóc y tế ở đây thì rất là ưu việt và giáo dục tiêu chuẩn rất là cao, và đặc biệt là theo hệ thống giáo dục của Anh Quốc. And one of the important things that we have had feedback from our clients who have already invested here is the safety element of Cyprus. It's the fifth safest country in the world to live. It's the safest country in Europe. Okay, so this is another thing that attracts clients to come here. Một trong những cái điều mà rất là thu hút của Cyprus đó là về cái độ an toàn của cái quốc gia này, và đây là một trong những cái quốc gia mà an toàn nhất trên thế giới và rất là đáng để mà sống và định cư. And not only are we talking from a criminal element for the safety, but we're also talking about health. Okay, Cyprus has no heavy industry. Okay, and we have no pollution, so we have blue skies all year. Okay, so it's a healthy environment to bring up your children. Không chỉ nói về tỷ lệ tội phạm mà nói về cái môi trường sống ở đây rất là trong lành, cũng như là về cái mức độ ô nhiễm ở đây rất là thấp và rất là thích hợp cho gia đình để sống, và đặc biệt là phù hợp với rất là tốt cho trẻ con. And you can see from this slide, this is a normal day in Cyprus with the blue skies, blue seas, and the winter temperatures, the coldest it will get is 13 degrees, and we have the summer temperatures of around 34 degrees. Các bạn có thể thấy trên màn hình là cái nhiệt độ. Cyprus thì quanh năm thì có khí hậu rất là trong lành với lại bầu trời trong xanh, và mùa đông lạnh nhất cũng chỉ là 13 độ. And you can see here we have 4 seasons. Okay, the average temperatures and hourly sunshine. You can see, you know, it's a very attractive location. Có thể thấy là cái khí hậu của Cyprus đã đem đến cho cái thành phố này là một trong những cái thành phố mà rất là đáng sống trên thế giới. And this is the island. Okay, we have 2 international airports as well, one in Larnaca and one in Paphos. And we have the international business capital, which is Limassol, where we have the import and export, and we have the main shipping industry coming into that location. Ở Cyprus thì có 2 cái sân bay chính là ở Paphos và ở Larnaca, và trong đó thì ngoài ra thì cái thành phố Limassol cũng là một trong những thành phố có những cái giao dịch về thương mại mà lớn nhất ở châu Âu của đảo Síp. And we have Nicosia is the capital city, okay, which is the political capital, okay, and then we have the mountain ranges as well. So in the winter months, in December, January, and February, we do have snow in the mountains, so you can enjoy being by the sea or up in the mountains skiing, where the ski resorts are based. Ngoài ra thì ở đảo Síp thì cũng có những cái khu vực mà có núi, nên vào mùa đông thì vẫn có thể lên núi để có thể mà trượt tuyết. Okay, and just to point out, the 2 most popular places at the moment for, or have been for several years now, for foreign investors is Paphos and Limassol. 2 thành phố có những cái thu hút nhất vẫn là Paphos và Limassol, là 2 cái thành phố mà thu hút nhất của đảo Síp. A lot of our clients are asking us how to do business and what can we do for business in Cyprus. Okay, you'll see from this slide that 87% of the economy is from the services industry. So basically anything to do with tourism and travel and holidaying, banking industry, financial sector, these are all classed as service industry. So any business in that area would be very good to do in Cyprus. Trong cơ cấu kinh tế của Cyprus thì 77% là về dịch vụ, nó sẽ liên quan tới vấn đề những cái dịch vụ về du lịch, travel, đi lại. Okay, and we can see here the GDP of the country has been growing. So, you know, it has a good things happening here at the moment. For the last 5 years, it's been increasing year on year. And you can even see that tourism as the main industry, we increased last year by over 3.1%. Okay. Trong những năm vừa qua thì tỷ lệ tăng trưởng GDP của đảo Síp đang tăng lên, và có thể thấy là ví dụ như tỷ lệ tăng trưởng trong ngành du lịch trong năm 2019 so với năm 2018 cũng tăng 3.1%. And obviously, proof of tourism is always the airlines, and you can see that 32 new airlines have been set up in Cyprus in the last 5 years. Okay, so airlines go where there are people.
Okay, so this is a good indication of Cyprus, the amount of people coming here, and the investment aspect that's here for us. Trong 5 năm vừa qua thì có 32 hãng hàng không mới mở thêm, thì đây cũng là một cái tín hiệu tốt cho đảo Síp khi mà các nhà đầu tư vào quốc gia này. And again, Cyprus, the tourism here, as I said, is the main industry. Okay, and you can see here that Cyprus has won the best bathing waters in Europe for 10 consecutive years. And this is another thing that attracts the European people, okay, to come here for their holidays. Một trong những điểm mà thu hút rất là nhiều cư dân ở bên châu Âu qua đảo Síp đó là những cái bãi biển mà rất là sạch nhất châu Âu trong 10 năm liên tiếp thì đảo Síp. And we also have a good business hub here as well. What you see in front of you now is Limassol. This is the main business city in the center, south coast of the island. And this is where people are setting up their businesses for banking and financial sector and import and export. Đảo Síp là một địa điểm kinh doanh được ưa thích. Limassol là một cái hub của đảo Síp với rất là nhiều cái dịch vụ liên quan đến các lĩnh vực bên tài chính cũng như các lĩnh vực bên xuất nhập khẩu. And just so you're aware, the two big projects that you see in front of you, the 4 towers and the single tower, these are Pafilia projects. Okay, so we're a landmark developer in this city as well, producing some of the best properties here. Và ở đây cũng có rất nhiều những cái dự án cơ sở hạ tầng đang phát triển mà ở thành phố Limassol. Again, people setting up companies, okay, has been rising now for the last few years by over 15% each year. So we're seeing more and more people. And me personally, I have quite a few, okay, of our Vietnamese clients who are now living here, who are now setting up their own companies. Okay, so this is a big attraction as well. Một trong những điểm thu hút của đảo Síp về kinh tế là môi trường. Đây cũng là một cái môi trường kinh doanh rất là thân thiện với cái số đăng ký công ty năm 2018 tăng lên 15% và có rất là nhiều công ty Việt Nam cũng đến đảo Síp để mà mở công ty. And by setting up your own company, you will take advantage of the 12.5 corporation tax, business tax. Okay, and also the dividend of your company every year, the profits you take will be tax free. Một trong những điểm thu hút nhất về chế độ thuế của chính phủ đó là ở đảo Síp bạn chỉ trả 12.5% cho thuế thu nhập doanh nghiệp, còn thuế cổ tức chia cho cổ đông thì chỉ khoảng là 0%. Okay, and the other thing about Cyprus, okay, it does not tax you on worldwide assets, so it's completely the opposite to America. So unless you live in Cyprus, you don't need to pay personal tax in Cyprus. Okay. Và những cái điểm nóng đầu tư và ngoài ra thì những cái thuế khác thì cũng không phải trả nhiều so với những cái quốc gia khác. Okay, and not only do we have investors buying properties for immigration, but we have big companies investing in the country as well, which is another good sign for all the people looking to invest. So we have new casino resorts, we have gas and oil industry, and we have the shipping industry, which is number 1 in Europe. Một trong những điểm nóng đầu tư mang lại cái sự phồn thịnh của đảo Síp, ở đây có những cái sòng bài rất là lớn nhất của châu Âu, cũng như là trung tâm hàng hải hàng đầu. And I would say, from my experience now of working in the Vietnamese market for the last 4 years, I'd say the education is probably the most important thing that attracts our clients to come and live here. Với kinh nghiệm của ông thì ông cũng khẳng định rằng là môi trường giáo dục ở đảo Síp là một trong những điểm thu hút nhất đối với các nhà đầu tư. Ở đây có những cái trường tư rất là chất lượng mang theo cái tiêu chuẩn của Anh Quốc. So Cyprus is offering obviously 2 types of education. The first one is obviously the state-run and the public schools, and the second one is the private education. Không chỉ có trường công mà ở đây cũng có rất là nhiều những cái trường tư quốc tế rất là nổi tiếng và chất lượng. Now, the education in Cyprus in the public schools, okay, is free for anybody any child that has permanent residency or citizenship here. Okay, and it's compulsory to do education in Cyprus up to the age of 16. Ở đảo Síp thì bắt buộc là trên 16 tuổi là bắt buộc phải đi học. Now, the education here, okay, I think is an important figure here, is 48% foreign students. For such a small country to have so many foreigners here doing the education just shows us
the education is a very good system. Hệ thống giáo dục tiêu chuẩn của Síp thì gần như là đứng thứ hai trên thế giới và có rất là nhiều những cái những cái học sinh ở nước ngoài đến đây để học. We also have four universities who have set up campuses from the UK. They're based here full time in Cyprus. So again, people can do their education in universities here and then carry on in the UK later if they wish. Có nhiều những cái chương trình liên kết ở UK, các trường đại học và có cái chương trình liên kết với đảo Síp thì học sinh có thể vừa học ở Síp sau đó có thể chuyển tiếp qua qua bên UK. And what we always suggest at this stage is if anybody is wanting education is important obviously for their client, for their children, when they come and visit Cyprus, we will make appointments for you to actually visit the universities, visit the schools so that you can see for yourself. Ông khẳng định rằng nếu mà quý vị muốn đầu tư vào quốc gia này thì khi mà đến với Cyprus thì sẽ có được những cái lịch hẹn để gặp được những cái trường đại học hoặc là những cái trường học để mà mình có thể tìm hiểu về cái nền giáo dục trước khi quyết định đầu tư. The other important factor we have obviously is healthcare. Okay, there's many hospitals, obviously government hospitals and private hospitals within Paphos and Limassol especially. This is obviously our main focus. Okay, so there's no shortage of good medical care here in Cyprus. Ông khẳng định rằng ở đây là có các bệnh viện và các phòng khám tư tại Paphos và Limassol để đáp ứng đầy đủ nhu cầu của người dân. And last year Cyprus announced the new national health system. So basically anybody who's living here has a PR number, they can register for the national health as well. Okay. Năm qua thì cũng đã có một cái trung tâm chăm sóc sức khỏe quốc gia thì ở đây nó sẽ phục vụ đầy đủ những cái quyền lợi cho những người mà có quốc tịch và thẻ xanh. So again, as with most countries, you have the private sector, so you have private hospitals and you have the national health general hospitals as well. Ngoài ra cũng đảo Síp cũng sẽ có những cái trung tâm tư thục để mà phục vụ cho nhu cầu khám sức khỏe của người dân. And one of the most popular questions we get is from our clients when we're presenting is how much does cars cost? What sort of shopping can we do? Okay, on the slide now you can see clearly. Okay, you've got Audi Q3 for 30,000 euros, Audi A4 31,000, BMWs, Mercedes. All these cars are available here. Okay, and they're a lot cheaper here than they are to purchase new in Vietnam. Ở đảo Síp thì có rất là đa dạng về các loại phương tiện giao thông và ở đây có đầy đủ những cái phương tiện có những cái loại xe mà chất lượng hàng đầu trên thế giới với cái mức giá rất là ưu đãi. And again, shopping, we have some of the best shops in Paphos, Limassol and Nicosia. All your branded goods are all available in Cyprus. Đến với đảo Síp thì không thể không nhắc tới những cái trung tâm thương mại ở đây thì có đầy đủ tất cả các thương hiệu trên thế giới đều có mặt ở đây. And again, food and drink. Again, if anybody's visiting Cyprus, we would take you to all these local places, the new modern places as well, and also show you the supermarkets where you can buy the local foods. Okay, but all of this is readily available here in Cyprus. Và ở đây cũng có đầy đủ những cái thực phẩm ăn uống và siêu thị bên ngoài để mà phục vụ cho người dân rất là đa dạng. Now, obviously, as investors, and I'm obviously an investor myself, being from the UK originally, I've invested here in Cyprus. So we all want to know how the local market is doing for the properties. Okay, so I'm just going to give you a brief outline about the property market. Bây giờ chúng ta sẽ đến với những cái thông tin về thị trường đầu tư ở đảo Síp. Thì đây là một cái bảng so sánh số liệu về cái tăng trưởng về doanh số bán cho người dân địa phương cũng 22%, trong đó thì tăng trưởng doanh số bán cho người nước ngoài thì chỉ tầm 15%. Và thị trường sẽ chia tỷ lệ tầm 55% cho người địa phương và 45% cho người nhà đầu tư nước ngoài. So what we can see on this slide here is that it's not just about foreign people investing in Cyprus. We have the good, strong local market as well. And that's important for investors when you want to resell your property in the future. Okay, that you not only can sell to a foreigner, but you can also sell to the local market as well. Okay. Thị trường đầu tư ở đây khá là đa dạng, không chỉ cho người dân địa phương mà còn cho người dân nước ngoài. Theo cái tỷ lệ là 55 với lại 45. And we can see here on this slide the trend that has been happening in the last few years. So basically from 2013, we've seen an upward trend, okay, which is continuing this last year in 2019 as well.
So we're seeing more and more people buy property in Cyprus, which obviously stabilizes the economy here as well and stabilizes the property market. Thị trường bất động sản hoạt động theo xu hướng tăng trưởng từ năm 2013 và nó tăng tới năm từ 2018 đến 2019. And the important thing about investing is to make sure you invest in the right location. The information you see in front of you is not the developer's information. This is from the government office and PwC, who have done an analysis of the areas. But you can quite clearly see that Paphos and Limassol are the number 1 and number 2 locations for foreign people to invest. Việc đầu tư vào bất động sản nó sẽ dựa vào cái địa điểm để mà quyết định. Thì cái thông số trên bản đồ mà các anh chị đang xem thì nó sẽ là dựa vào cái thông tin của chính phủ chứ không phải là dựa vào thông tin của chủ đầu tư. Nên đây là những con số rất là đáng tin cậy. Thì trong đó thì hai cái thành phố mà có cái doanh số bán hàng cao nhất là sẽ nằm ở Paphos và Limassol. And importantly, the next slide is a combination of foreign investors and the local sales of property. And again, all of it combined, you'll see that Paphos and Limassol still number 1 and number 2. Okay, so this is a good sign and a good indication of where foreign people should be investing. Với những cái số liệu cho thấy thì Paphos và Limassol vẫn là hai thành phố mà đáng để đầu tư nhất. Okay, and on this final slide regarding the properties, you can see that RICS, or a world-renowned company, okay, they've said to us that the research they've done, they can see that prices have been increasing in Cyprus by around 8% per year, okay, on the investment. Về cái tỷ suất sinh lợi thì gần như các bất động sản các chỉ số về các loại bất động sản cư trú thì nó sẽ dao động ở con số là 8%. And what I can also tell you now as well is that if you are looking to rent your property out and maybe not coming to live here, then as a company, Pafilia can rent your properties, and the rental returns at the moment are between 4 and 6%, okay, per year on your investment as well. Con số hiện tại thì sẽ là tầm 4% nếu mà các anh chị muốn đầu tư tại thời điểm này. Okay, now some property taxes to be aware of. Firstly, there is no inheritance tax in Cyprus, so you can leave your investment, you can leave it in your wills to your family, to your children, and they will pay no tax on inheriting that property. Một điều tuyệt vời về Síp là thuế kế thừa ở đây chỉ tầm khoảng là 0%. Điều đó có nghĩa là nếu mà anh chị để lại cái bất động sản cho con của mình ấy, thì con của mình cũng sẽ không chịu một cái mức thuế gì hết. There is also no yearly property tax. In 2017, the government abolished yearly tax on property. So when you own a property in Cyprus, you're rest assured you do not pay a yearly tax on that property. Và thuế bất động sản ở đây gần như là 0%. Và cái thuế này cũng đã được chính phủ ban bố từ năm 2017. And the VAT on your investment, okay, now at the moment, the government have an incentive that says the first property you buy, okay, you're allowed to pay 5% VAT instead of the standard VAT, which is 19%. So currently it's a 14% saving. Ưu đãi thuế VAT của chính phủ 5% áp dụng cho bất động sản đầu tiên và thông thường sẽ là 19%. Nên sẽ khoảng là tầm 14% khi mà trả cho cái bất động sản. But I must point out that you are only allowed to have one property where VAT is 5%. So if you were choosing to buy 2 or 3 or 4 properties, then the second and third and fourth property would be the higher VAT of 19%. Nếu mà mua hơn 2 cái bất động sản thì có thể là từ cái thứ hai thì mình sẽ chịu cái mức VAT cao hơn một tí. Okay, so it just gives you an overview of Cyprus, okay, as a country and some of the benefits there and reasons why people are investing here. We're just going to talk about the immigration programs now. Và bây giờ mình sẽ đến một cái phần về cái chương trình đầu tư định cư của đảo Síp. So the first one is the CIP, the Cyprus Investment Program. This is a citizenship program. So this is where you can invest and you'll get a Cyprus passport. Chương trình đầu tư này sẽ cho phép nhà đầu tư có thể sẽ lấy được cái passport, quốc tịch đảo Síp trong cái thời gian mà nhanh nhất.
And the Cyprus program for passport is the fastest citizenship program in the world at the moment. Đây được xem là cái chương trình mà hiện tại là nhanh nhất trong các chương trình của châu Âu. And obviously, by getting the citizenship of Cyprus, it gives you freedom to Europe. So not only can you live in Cyprus, but you can live in any European country. You can have the benefits of any European country, including working benefits, including medical and schooling benefits of anywhere in the European Union. Vì sở hữu quốc tịch Síp không những mang lại cho công dân sự tự do được sinh sống và làm việc ở bất cứ một quốc gia nào ở trong khối Liên minh châu Âu, không chỉ là Síp được quyền tự do đi lại và hưởng đầy đủ những cái quyền lợi về y tế và giáo dục. And the investment for this is 2 million euros investment into residential property. Chương trình đầu tư này sẽ là yêu cầu đầu tư vào bất động sản 2 triệu euro. And the investment can be for the main applicant, the spouse, and any children up to the age of 28. Chương trình này sẽ cho phép là nhà đầu tư vợ và các con không quá 28 tuổi. Now, the government made one change last year, okay, and there's now also a donation sector of this program. So you'll see here that there's two sections of 75,000, so it's a total of 150,000 euros to be donated to the two government organizations and foundations. This is only paid after your citizenship is approved. Và từ tháng 5 năm 2019 thì có một sự thay đổi nhỏ trong cái luật đầu tư của đảo Síp, thì số tiền sẽ bổ sung thêm vào cái mức đầu tư 150.000 đóng góp vào quỹ xúc tiến nghiên cứu và đóng góp vào quỹ phát triển đất đai của Síp. Tuy nhiên các anh chị lưu ý rằng cái số tiền này mình chỉ đóng cho khi mà mình đã có được cái quốc tịch của đảo Síp. Và nếu bố mẹ đi kèm thì mình cũng sẽ phải đóng thêm 500.000, mình sẽ mua thêm cái bất động sản 500.000. Okay, and a few key points about the citizenship. Okay, as we said, it's quick to receive. The application time is 6 months. It also gives you freedom to travel, visa free to over 173 countries worldwide. Chương trình này nhập quốc tịch trong vòng 6 tháng và với cái quốc tịch với cái passport của đảo Síp sẽ được đi lại miễn visa hơn 173 quốc gia. Now, the exit strategy you'll see is 5 years. This means your 2 million euro investment has to stay in Cyprus for 5 years, but any time after the 5-year period, you can sell your investment, okay, but maintain just one property with a value of 500,000 euro. Chương trình cho phép nhà đầu tư sẽ có thể bán cái bất động sản sau 5 năm. Tuy nhiên là sẽ phải giữ lại một cái bất động sản có giá trị ít nhất là 500.000 euro. Okay, so it's a short-term investment of 5 years, a longer-term investment only 500,000. Okay, is the way to look at this. Okay. Okay. Yep. So also, you only need to visit Cyprus one time to do the biometric data. Okay, before the application is submitted to the government. Okay, so it's a one-time visit as well. Chỉ cần đến Síp một lần để mà cung cấp dữ liệu sinh trắc học. Okay. Again, the most important thing for me here is to explain that there is no residency required for having the citizenship. There's no medical needed. There's no language test and there's no interview needed. This is purely investment immigration. So if you invest, then you can apply for the citizenship. Một trong những ưu điểm của chương trình đầu tư vào đảo Síp là không yêu cầu cư trú, không yêu cầu khám sức khỏe, không kiểm tra về ngôn ngữ và cũng như là không phỏng vấn. Okay, moving on to the more popular, I would say, from Vietnam, is the permanent residency. Okay, so và một trong những cái chương trình mà phổ biến hơn cho người Việt Nam thì đó là chương trình thường trú nhân tại Síp. Now, the permanent residency of Cyprus is what it says. It says permanent. Okay, it's there is no need to renew this program. Okay, there are many other programs similar to this in Europe, but which are all temporary, where the Cyprus program is the only permanent residency in Europe. Síp là quốc gia
châu Âu duy nhất cấp thường trú vĩnh viễn mà không cần phải làm mới lại giống như các chương trình của các quốc gia khác. Okay, and the investment here for the PR is €300,000 for a property. Okay, plus there would also be a €30,000 investment into a bank account in Cyprus, which is your bank account. It's in your name, but it must stay in Cyprus for 3 years. Chương trình yêu cầu sẽ phải đầu tư 300.000 euro vào bất động sản cư trú, cũng như là phải tối thiểu là đặt cọc 30.000 euro tại một ngân hàng ở Síp trong vòng 3 năm. And obviously some of the benefits here of the permanent residency, it's a 2-month application process, so it's a very quick program as well. It's basically, if you live here for 7 years, you would also be entitled to apply for citizenship with no further investment. Chương trình này sẽ cấp thường trú nhân trong vòng 2 tháng và thời gian lên quốc tịch sẽ tầm là 7 năm, và chương trình này thì yêu cầu cư trú tầm là 1 ngày 2 năm trong 2 năm. And the only requirement by the government after the permanent residency is approved is that you visit Cyprus 1 day every 2 years. So if your plan is not to live in Cyprus, then at least you know you only have to visit and come over here 1 day every 2 years. Okay, and that keeps your PR for your whole family. Chương trình này như ông có nhấn mạnh là chương trình này sẽ yêu cầu cư trú ít nhất là 1 ngày trong vòng 2 năm, và điều này là bắt buộc để mà duy trì cái PR của cả gia đình nhà đầu tư. Now, one of the big attractions for this program is that it's available for 3 generations. So for the investment of 300,000, the main investor, the spouse, children up to 25, and the grandparents from both sides of the family will all be able to have the permanent residency. Chương trình này cho phép cả 3 thế hệ trong gia đình nhà đầu tư có thể đi được, bao gồm nhà đầu tư, vợ chồng, người phụ thuộc, con cái ở tới 25 tuổi, cũng như là bố mẹ. And as a company, and obviously based in Asia and based in Vietnam, okay, we have 100% approval rate for all of our clients who have been applying for this program from Vietnam. Okay. Và tỷ lệ thành công của chương trình này là 100%. So just as a quick summary, you know, the PR gives you freedom to leave your home country whenever you want. It gives you, freedom to live in Cyprus forever if you want. It gives you access to Europe. You know, there's many free education. There's many options here. You know, and many benefits. You know, it's a plan B, creating safety and security for your families. Vâng, và ông Barry cũng tóm tắt lại rằng chương trình này có rất là nhiều cái ưu điểm cho nhà đầu tư khi mà cân nhắc. Okay, so just to finish on this, okay, Pafilia are currently the market leaders for the citizenship and residency of Cyprus. Okay, we have a proven track record in this market. Okay, so obviously, you know, coming to Prospero and working with Pafilia for these 2 companies will help you get your permanent residency and your new life in Cyprus. Và chúng ta sẽ đến một cái phần giới thiệu về Pafilia. Hiện tại là Pafilia đang dẫn đầu trên thị trường về dịch vụ nhập quốc tịch cũng như là định cư, với cái kinh nghiệm danh mục đầu tư đa dạng, đội ngũ chăm sóc khách hàng và cũng như là những cái kết quả trong những năm vừa qua. And just to finish here on this first part of the presentation is that the property investments that you make, you're making them into freehold property. Okay, so every investment is a freehold property. So you own the property, you own the land, and it is your property forever, or until you want to sell it. Và tất cả những cái bất động sản mình đầu tư thì mình có quyền sở hữu và mình có quyền mua đi và bán lại. Rất là dễ dàng ở đảo Síp. Okay, so that's the end of the first presentation. I'm obviously going to show you some properties that are good for investments at the moment. Okay, and at the end of the next presentation, we do have some special offers for you as well, special incentives for this particular time of year. Okay. Tiếp theo phần chương trình thì mình sẽ đi sâu hơn về một số những cái dự án về của Pafilia mà ông cũng muốn giới thiệu đến các anh chị quý đầu tư ngày hôm nay. Where we come to the next part, right? Yeah. Okay. Yes, at the end of the next one. Yeah.
Okay, so obviously we want to just investing overseas, investing into a foreign country, you need to know who you're investing with. So I just want to give you a brief introduction about Pafilia as a company. Vâng, ông sẽ có một phần giới thiệu về ông, về Pafilia cũng như là về công ty của ông. Okay, so personally, myself, okay, I've been with the company now for 15 years. Okay, I've actually been working in Asia, China, and Southeast Asia since 2011, so 9 years now that we've been there. Okay, but I'm currently based in Saigon, okay, in our Southeast Asian office. Ông Barry là giám đốc ở khu vực Đông Nam Á và ông đã làm việc ở Pafilia cũng đã được 15 năm và đặt trụ sở ở Trung Quốc từ năm 2011 đến năm 2015 và hiện tại thì ông phụ trách chuyên về khu vực Đông Nam Á và ông cũng đang làm việc ở tại thành phố Hồ Chí Minh. So as a company, we are the largest privately owned developer in this industry. Okay, we have been established for now for 43 years. And importantly, we have a solid financial backbone. Okay, so when we build a project, we will finish that project. Okay, so this is a key element for most of our investors to understand. Nói về Pafilia thì Pafilia là chủ đầu tư thuộc sở hữu tư nhân lớn nhất và dẫn đầu trong ngành xây dựng của đảo Síp với hơn 43 năm trong ngành và cũng như đặc biệt là có cái tiềm lực về tài chính rất là mạnh. Đây cũng là một trong những yếu tố mà giúp cho Pafilia có thể dẫn đầu trong thị trường. And the company is a privately owned company. Okay, so when you visit Cyprus, you will meet the owners of the company who are always in the office. And the employees that we have within the company, most of them now have been with the company many years, like myself, 15 years. But this is a sign that you're dealing with a company with a vast experience in the industry. Okay. Và hầu hết những nhân viên của công ty của ông thì đều gắn bó rất là nhiều năm với công ty. Thì đó cũng là một trong những cái giá trị cốt lõi của công ty. And we have obviously offices worldwide, representation worldwide. Okay, we have obviously many different languages spoken within the company to assist our clients and our partners. Okay, and we have over 600 employees now worldwide. So we are a fairly large company. Pafilia có văn phòng ở rất là nhiều cái địa điểm ở trên toàn thế giới, cũng như đội ngũ của bên công ty thì cũng hơn 600 nhân viên toàn cầu. Property-wise, we've actually completed over 250 projects that have been delivered to clients. And currently, on our availability list today, we have over 3 billion euros worth of property available for clients to choose from. So there's a wide range of properties available. Okay. Pafilia cũng có hơn 250 dự án đã bàn giao và trên 3 tỷ euro danh mục bất động sản và hơn 1.250.000 mét vuông diện tích đã bao phủ đã được bàn giao. Đây cũng là những cái thành tựu đáng kể nhất về cái kinh nghiệm quy mô và sự ổn định của Pafilia. And just to run through a few of the projects that we have here, just to give you an overview, what you see in front of you now is 3 of our flagship projects. Okay, designed by world-class designers. Okay, so we have Neo, which is a new tower project, 4-tower project. We have the One, which is a single tower project, which is completed this year. And then we have the Mintis, which is a golf resort. Trên màn hình là 3 cái dự án hàng đầu thế giới của Pafilia. And these type of projects, the high-end projects, are ideal for people looking for the citizenship application. Okay. Wow. Then we have the lower ranges, which you can see here. They're starting from 1,800 per square meter. Okay, and we have different options available here. Okay, and these type of properties are ideal for investment, for living, okay, or even for rental returns as well. Hạng mục đầu tư thì Pafilia có rất là nhiều cái sản phẩm danh mục đầu tư, từ các loại hình từ townhouse cho đến những cái villa hoặc là những cái căn hộ cao cấp đầy tiện nghi để mà phục vụ đầy đủ nhu cầu của nhà đầu tư. The thing that Pafilia pride themselves on is that we have many different designs, many different locations, okay, and many different price ranges, because every client is different. Every client wants a different investment. So within our portfolio, we like to think we have something for everybody. Các hạng mục đầu tư của Pafilia thì có nhiều sự lựa chọn với mọi sở thích, ngân sách và tất cả các chiến lược đầu tư.
Okay, so apart from the property investment itself, probably the most important thing is the after sales services that Pafilia offer, okay, to our clients. You know, we have things like My Move, which we can help you resell your property in the future. And we have Blue Orange, which is our management and maintenance sector within the company. Pafilia cũng có rất là nhiều cái công ty mà thuộc tập đoàn của Pafilia. Thì các bạn có thể thấy trên màn hình đó là những cái công ty mà thuộc tập đoàn Pafilia. I actually believe that probably the most important is the Blue Orange sector of the group, and this is the property management. So this company, they will be able to clean your properties, they'll be able to do landscaping, swimming pool maintenance, okay, and they can even rent your property as well when you want them to. So we have all the services, okay, available to you after you have bought the property. Pafilia có một cái dịch vụ rất là toàn diện về cung cấp về quản lý tài sản, cho thuê, bán lại, dịch vụ vệ sinh, cũng thiết kế quang cảnh, sân vườn, làm vườn, cũng như là sửa chữa và bảo trì. Okay, so what we will do, okay, I've obviously already mentioned that all the properties are freehold properties, okay? But what we will do now is I want to focus on 3 projects that we've chosen for you this evening. Obviously, there are many properties, there's many different videos we can show, but I think it's important to just understand 3 separate projects which are available to you, okay? And they're similar to what you see on screen now. This is a finished project that has been completed for about 3 years now, actually. Okay, so the last part of the presentation will be to present the 3 projects to you. Thì bây giờ ông sẽ giới thiệu đến quý anh chị 3 cái dự án chính trong ngày hôm nay. Thì những cái dự án này nó sẽ nằm ở thành phố BĐS, một trong những cái thành phố mà có nhiều cái sự đầu tư nhất, quan tâm của các anh chị đầu tư nhất. So here we see the current projects that are available in the map of Cyprus. In actual fact, there's over 40 projects available, but we've chosen to pick on Domus. Okay, we've got Amaya, and we've got the Grove, and they're highlighted with the arrows on the screen. Okay. Thì có hơn 40 dự án hiện tại của Pafilia trên màn hình, nhưng mà ông sẽ chọn ra khoảng là 3 dự án để mà giới thiệu đến các anh chị, trong đó là có Grove và Amaya và Domus. And they're all situated in Paphos on these 3, okay? Và cả 3 cái dự án này đều nằm ở thành phố Paphos. So the first project we're going to look at is the Grove, and the Grove is a combination project, okay, of villas and townhouses. Dự án Grove thì nó sẽ bao gồm những cái căn hộ gọi là nhà phố và các villa. And this project is very popular for our Vietnamese, and we actually have Vietnamese people living on this project now. Okay. Đây là một cái dự án mà rất là phổ biến, cũng như là nổi tiếng dành cho những cái nhà đầu tư người Việt Nam, và đã có một số nhà đầu tư đã đầu tư và sinh sống ở đây. It's a good location. Okay, it's close to international schools. It's only 2.5 minutes drive to the nearest beach. And it's less than 5 minutes drive back into the heart of Paphos town center. Okay. Dự án này rất là gần những cái điểm du lịch nổi tiếng gần biển, cũng như là chỉ cách trung tâm thành phố tầm là hơn 8 cây. And it's also close to Paphos Airport. And Paphos Airport obviously services mainly Europe. Okay, so if you're having to travel to Europe regularly, then it's close to the airport, which is very convenient. Và đặc biệt là rất là gần với 2 cái sân bay Paphos cũng như là La Macca, và đặc biệt là gần với Paphos, nên các anh chị có thể dễ dàng bay qua các thành phố khác ở Europe. And you see here by the screen, you know, give you some idea of distances. Okay, supermarket is only just over a kilometre. International schools are very close. The main shopping mall of Cyprus is also only 7 kilometres. Okay, the beach is only 2 kilometres. Okay, so everything is very close to you. Dự án này cũng có rất là nhiều cái tiện nghi, chỉ cách siêu thị tầm là 1.5 cây, cách biển tầm 2.7 cây, cũng như là cách các công viên nước của Paphos cũng tầm là 4.3 cây. Dự án này nhìn chung là có rất là nhiều những cái tiện nghi dành cho các quý nhà đầu tư. And the project itself, okay, you'll see the site plan on the screen here. You'll see you have a central swimming pool. So the swimming pool in the center of the project
okay, is shared by the houses that you see around the swimming pool. And then to the right-hand side of the screen, you'll see the individual villas. So as I said, we have townhouses and we have villas available on this project. Trong cái bản vẽ thì các anh chị cũng thấy là ở trung tâm nó sẽ có một cái hồ bơi dành cho chung tất cả các villa. Ngoài ra ở khu vực xung quanh nó cũng sẽ có những cái village, nên nó rất là thanh bình và rất là thư giãn cho các gia đình, các nhà đầu tư. And the good thing about this project is completed. So if anybody is looking to come and live fairly immediately, okay, you know, from the time the PR is approved, then they can do. It's a ready project. Và đây là dự án đã được hoàn thành, nên các anh chị khi mà đầu tư và ký hợp đồng thì có thể sẵn sàng vào đây ở. And here you'll see some images and some photos. These are photos of the project, the internal of the houses, okay? Các anh chị cũng có thể thấy cái phần nội thất cũng như là về cái kiến trúc bên trong của từng cái căn hộ của dự án, rất là hiện đại. And this is a photo I took a few days ago, okay, obviously from one of the houses, so you can actually have the sea views from this project as well. Okay, we are currently just finishing the landscaping, okay, around the project, which will be finished within the next couple of weeks. Okay, but basically all of the townhouses here have sea views. Đây là những bức ảnh cũng mới vừa chụp cách đây vài ngày, và phần lớn những cái nhà phố ở đây thì đều có cái view nhìn ra biển rất là đẹp. And moving on to the second project is Amaya. Okay, Amaya is a residence of apartments only. Đến với cái dự án thứ hai thì dự án này chỉ phần lớn sẽ là những cái căn hộ. Now, Amaya is situated right in the center of Paphos town itself. Okay, it's a few minutes walk to the beaches, the main tourist areas, the bars, the restaurants. Okay, the cafes, the old town, the new tourist area as well. So it's very, very central. Dự án này thì nằm ngay tại trung tâm của Paphos luôn, nên nó rất gần những cái biển cũng như là các tiện nghi khác trong vòng bán kính rất là gần. And again, you'll see here, okay, everything is close by. Local tavernas as well, very close to the private hospital. Okay, you have schools very close as well. Okay. Dự án này thì chỉ gần bệnh viện, chỉ cách khoảng là 0.5 cây, cũng như là siêu thị và các tiện nghi khác cũng trong vòng bán kính từ 1 đến 5 cây. And the project itself is apartments only at this one. Okay, so again, it has a centralized swimming pool in front of block B. You have 3 blocks of apartments, A, B, and C in total. Dự án này thì có phần lớn đều là những cái căn hộ và có khoảng là 3 block, và cũng có một cái hồ bơi ở trung tâm. And you'll see here currently available we have 2-bedroom apartments and we have 3-bedroom penthouses. Okay, and this project is under construction. Okay, and it will be ready in July next year. Okay, some of our và dự án này thì cũng chưa hoàn thành và sẽ dự kiến hoàn thành vào tháng 7 năm 2021. Now, obviously, when you purchase on a project which is under construction, it means you don't need all of the money available immediately for the project. We are very flexible with the payment terms. Okay. Và điều đó cũng có nghĩa là về cái điều khoản thanh toán sẽ khá là linh động, bởi vì các anh chị sẽ không phải trả ngay cái phần thanh toán khi mà ký hợp đồng. Mà mình sẽ thanh toán these are images of how the project will look when it is completed. Nhưng mà nhìn trên màn hình đó là dự kiến khi mà cái dự án này hoàn thành và được bàn giao. If anybody is looking for an investment and to be in the center of the city for a rental return, a project like this will return between 4 and 5% per year. Okay, and Pafilia rental department can rent the property for you. Dự án này sẽ thích hợp cho các anh chị muốn đầu tư ở những cái khu vực đắc địa ở trung tâm, bởi vì cái tỷ suất sinh lợi nó sẽ trung bình từ 4 đến 5% một năm, và bên chủ dự án cũng sẽ đảm bảo về vấn đề là sẽ thuê lại cái dự án này trong hợp đồng là 4 năm. And the last project we're going to present is a project called Domus. Okay,
Domus is a combination project, so it has townhouses and it has apartments. And this is situated just to the west of Paphos town. Dự án Domus thì nằm ở phía tây của Paphos, và dự án này sẽ bao gồm cả nhà phố cũng như là căn hộ chung cư. So as you can see here on the map at the top, okay, it's in a village called Tala, but it's only a 6-minute drive to Paphos town centre, okay, and it has all the facilities very close by. Vị trí của dự án thì khá là gần với trung tâm và cũng chỉ cách khoảng là 6 phút đi bộ thôi. Now for us, this has also been a very popular project for our Vietnamese clients, okay, because it's only 6 minutes drive to the international school of Paphos. So we have a lot of clients living here who are putting their children in the schooling. Và một trong những ưu điểm của cái dự án này là nằm rất là gần cái trường quốc tế, và có rất là nhiều nhà đầu tư Việt Nam đã rất là thích đầu tư khu vực này bởi vì nó rất là gần với trường quốc tế để mà đưa đón con đi học. And availability here, okay, as you can see on the screen now, okay, is available 2-bedroom townhouses, 2-bedroom apartments, 3-bedroom penthouses, and we even have 4-bedroom apartments here as well. And there are 4 blocks to show, A, B, C, and D to choose from. Hiện tại thì có 3 loại hình là nhà phố 2 phòng ngủ, căn hộ chung cư, căn hộ 2 phòng ngủ và penthouse là tầm 3 phòng ngủ. Thì tất cả những cái loại hình này sẽ phân bố ở 4 khu vực A, B, C và D. And this is again a completed project, so again it's ready to move into if you wanted to move fairly soon. Okay. Và dự án này cũng đã hoàn thành nên có thể các anh chị có thể sẵn sàng di chuyển vào để sống ngay khi ký hợp đồng. It's also a very good rental area. Okay, so rental, if you're not coming to live, then a project like this, well, basically all 3 projects, to be honest with you, are all good for renting. So if you're not coming to live, then Pafilia could rent these projects and give you a rental return every year. Và ông cũng nhấn mạnh rằng dự án này cũng như là cùng với 2 dự án trước thì đều là những cái dự án nằm ở khu vực trung tâm nên đều có đều có thể cho thuê với cái tỷ suất sinh lợi hàng năm trung bình là cũng từ 4 đến 5%, và Pafilia cũng sẵn sàng sẽ cam kết thuê lại và trả tiền thuê hàng năm cho quý vị. And on the screen now, you're seeing Domus as a finished project. So these are recent photos that we have taken, so you can see the project is actually finished. Okay. Bởi vì đây là dự án đã hoàn thành rồi nên các bạn có thể thấy đây là những cái hình ảnh rất là thật của dự án. Okay, and obviously these are some images of internals as well, so you can see how clients that have already purchased, how they are actually finishing their properties. Okay. Vâng, đây là những cái hình ảnh bên nội thất bên trong rất là sang trọng của dự án, các anh chị có thể nhìn thấy. So as we mentioned at the start, okay, we have a promotion, okay, at the moment, and a new way of selling because of the current situation with the restrictions of travel. We don't want to stop people getting their permanent residency or their citizenship. Okay, so now the new promotion we have is that we can do remote selling. So basically, you have the opportunity to choose a property, okay, and get your permanent residency before you visit Cyprus. Vâng, và như phần đầu thì ông Paris cũng có chương trình cũng có nhấn mạnh là về cái chương trình khuyến mãi đặc biệt của đối tác Pafilia. Thì ông cũng đưa ra một cái quy trình bán hàng từ xa, tức là các anh chị sẽ không cần phải đến tận Cyprus để mà có thể thăm bất động sản trước khi mà quyết định mua. Và đặc biệt là chương trình chiết khấu 10% dành cho những cái bất động sản mà các anh chị quyết định mua từ đây đến ngày 30 tháng 5 năm 2020. Okay, so obviously this is a remote sales process, so you can choose the property from your own home. So again, the team Prospero in Vietnam and my team there can meet you or present to you some of the property options. Okay, and with a reservation payment of 5,000 euros, you will secure the property today. Okay, or as soon as you make that choice. Ông cũng cụ thể về cái quy trình này là ông sẽ hỗ trợ trong cái vấn đề là mình sẽ tư vấn về tất cả các dự án bất động sản và các anh chị có thể quyết định mua ngay ở
Then once the contract mình sẽ nhận được cái chiết khấu 10%. Okay. Okay, so once the contracts have been signed for the property, then the next stage would be to send over 200,000 euros plus the VAT directly to Pafilia's bank account. Okay, we obviously issue the receipts for this. Okay, and from that point, the lawyers in Cyprus can then start your application for permanent residency. Vâng, và chỉ với 5.000 euro thì các anh chị có thể bắt đầu đặt cọc về đối với cái dự án mà các anh chị ưng ý, và sau đó mình sẽ tiến hành ký hợp đồng, và trong vòng 1 tháng thì mình sẽ chuyển 200.000 euro cùng với thuế VAT chuyển đến tài khoản của Pafilia ở Cyprus. Và ngay sau đó thì luật sư có thể tiến hành những cái bước tiếp theo để hỗ trợ các anh chị trong việc hoàn thành hồ sơ di trú. Now, even though our materials and our presentations and our videos and images are all very good to be able to present to you in Vietnam, what we also offer is a property swap or a property change. So when you do visit Cyprus for the first time, if you don't like the property you originally chose from Vietnam, then you can change that property to something different. So it's a safety and security for you as well. Và Pafilia cũng rất là linh động trong cái vấn đề hỗ trợ các anh chị khi mà các anh chị khi mà đến thăm Cyprus và muốn thay đổi cái sở hữu bất động sản, thì có thể mà mình sẽ được đổi cái bất động sản, cũng như là khi mà mình có những cái vấn đề đối với cái thẻ thường trú nhân bị từ chối, thì Pafilia sẵn sàng sẽ hoàn lại đầy đủ cái số tiền đầu tư của các anh chị. And also, we offer a refund in case the PR is rejected. So again, another safety net, another security element for you. Okay. As I said earlier in the presentation, Pafilia have 100% approval rate. Okay, so we don't foresee any rejections, but okay, it's a refund offer that we make, okay, for make our clients feel happy and to feel safe. Và ông cũng nhấn mạnh rằng là trong cái lịch sử làm việc của bên Pafilia thì cái tỷ lệ mà thành công là gần như là 100%, nên cái việc mà refund là gần như không có khả năng xảy ra. Và ông cũng muốn Pafilia cũng muốn tạo ra một cái quy trình làm việc thuận lợi cho các anh chị trong cái vấn đề đầu tư. And to obviously this, as we say on the screen here, it's an exclusive promotion. So what Pafilia are doing, okay, today for Prospero clients, okay, is offering a 10% discount for a limited period for anybody choosing to do the remote selling, okay, and choosing the property in Vietnam, okay. Vâng, và vậy thì chương trình khuyến mãi này sẽ là 10% dành cho các anh chị đầu tư khi mà quyết định đặt cọc và ký hợp đồng từ đây đến ngày 30 tháng 5 năm 2020. Và cái chương trình này nó cũng sẽ giới hạn dành cho một số những các anh chị đầu tư mà sớm nhất thôi. So obviously we're happy to discuss that discount with you individually, okay, and the teams obviously in Vietnam will be able to discuss that as well, okay. Okay. Yeah. So obviously the idea of this remote selling is that we don't want people to not feel they can still do their permanent residency. They can still get the safety and the security for their children. Okay, they can still carry on and continue their plans of getting a PR. Và cái thông điệp của Pafilia là Pafilia muốn hỗ trợ hết mình cho các anh chị với một cái quy trình làm việc rất là linh động, cũng như là giảm thiểu những cái rủi ro về vấn đề về dự án mà mình vẫn có thể lấy được ngay PR ngay tại ở Việt Nam mà không phải di chuyển nhiều. Okay, so obviously that just gives you an overview of Cyprus, Pafilia as a company, and what we can do for you. Obviously, I'm still online and happy to answer any questions throughout the rest of the session. So thank you very much for your time. Và ông cũng gửi lời cảm ơn đến các anh chị đã lắng nghe về cái phần trình bày của ông về Cyprus, về chương trình đầu tư Cyprus, về Pafilia, cũng như là những cái dự án mà Pafilia muốn gửi đến các nhà đầu tư. Well, so we will wait for some minutes to we will summarize some of the questions from the yeah, and I will come back to you, right? Okay, that's fine. Okay, thank you so much. Just Thank wait you. for some minutes.
Well, we come back to some of the questions. Okay. Okay, so the first one is that I would like to know the average rate going for something around 3,000 euro that you are selling. Do your company recommend a good location for optional rents or investment returns? Around 300,000 euros. Obviously, we would obviously suggest the Domus project. Okay, that is a good project, a good location. Okay, and it depends on what the client wishes to do, whether he wants to live or to just invest for a rental return. But Domus has a lot of enough properties at that location, so Domus I would suggest. Okay, so do your company recommend any support for the customer, like the rental service or something? Yeah, of course. That's what we mentioned there. So Pafilia can rent these properties for the clients if they wish. Okay, and the rental return is between 4 and 5% per year. Okay. So thank you for your answer. Okay. So the second question is, do I get any insurance, or could I pay any insurance to protect my assets in the event of fire, flood, or earthquake? Can you repeat the question? What? Do I get any insurance, or could I pay any insurance to protect the properties in the event of fire, flood, or earthquakes? Do you understand? Okay, yes, you do. Yeah, I understand. Okay, right. In Cyprus and in Europe in general, actually, okay, when you own a property here, you should always have property insurance. Okay, depending on the property, okay, will depend on the cost per year. Okay, but for a 2-bedroom apartment or a 2-bedroom house, you would be looking at around 300 euros per year for the insurance. Okay. Okay. And that is what we call buildings insurance. So yes, it covers the things that you mentioned as well. So it's optional, or it's compulsory? No, when it's okay, if you own your own individual property, yes, it's an option. But when you're buying on a project where there's other properties involved in the building, then it's compulsory. It's part of the agreement that you have to have buildings insurance. Okay. Well, so thank you. I will take a look at some more questions right now. Okay. Well, the third question is, the Cyprus government rolls out any near-term and long-term plan to help with the fragile FDI sector and the real estate industries? Regarding have to long-term plans for what? Sorry. So the Cyprus government, we're talking about the government policies. Yeah. So the Cyprus government rolls out any near-term, it means short-term and long-term plan to help with the fragile FDI sector and the real estate industry. The real estate industry, we have to remember the real estate industry has been established in Cyprus for many, many years, okay? So even if the immigration stopped, okay, the real estate market will continue. Okay, it continued before the immigration was popular, so there's no reason for the government to be involved at all. Okay, they are, at the moment, the government are a strong government, and they are very pro-investors, so they want investors to come to the country. So there's no reason for them to change anything at this stage. So you mean the government will not change anything? No, there's no reason for the government to change, because the government want people to invest in the country. It's by investing into Cyprus, foreigners into Cyprus, it's making a better lifestyle for people here as well.
Okay, so there's no reason for the government to change the policies at this stage. But and is economic support the package to support So all the you have to business. remember, like companies like Pafilia, we are privately owned companies. All developers in Cyprus are privately owned companies. The land we build on is Pafilia's own land. So it's not a government supported industry. Okay. Yes, we are a government grade A developer. Okay. And we have to have a license every year from the government, but the industry itself is self-sufficient. Which is obviously a positive thing. Vâng, thì ở cái câu hỏi này thì ông Barry cũng nhấn mạnh rằng bởi vì cái về cái lĩnh vực bên bất động sản thì bản thân lĩnh vực này thì phần lớn những cái công ty đầu tư là những cái công ty tư nhân, và người ta có một cái vấn tài chính rất là mạnh, nhưng người ta có đủ cái khả năng để mà có thể mà phục hồi cũng như là đảm bảo về những cái dự án đầu tư. Và chính phủ Cyprus thì không có những cái nên không có những cái hỗ trợ nhiều cho cái mảng này. Tuy nhiên thì ông cũng nhấn mạnh rằng những cái chương trình đầu tư bên định cư thì hiện tại vẫn không có gì thay đổi về luật, nên các anh chị vẫn có thể hoàn toàn yên tâm khi mà mình đầu tư vào cái thị trường bất động sản của đảo Síp, cũng như là đầu tư vào các chương trình bên định cư. Yeah, thank you for your answer. That's okay. Okay, we had another questions. My child is 6 years old this year. So could you give an idea about the cost of public school and private school in this area? So which one you would recommend? Okay, there's two things to consider here. Okay, so basically between the international school and the public school, okay, the public school, okay, is obviously free of charge, but the international school, okay, the charges will vary depending on how old the child is, from 4,000 euros up to 8,000 euros. Ông trả lời rằng là cái việc mà quyết định ở Síp thì mình có thể học trường công hoặc là trường tư. Học trường công thì mình sẽ được học miễn phí, còn học trường tư ấy, thì cái mức phí nó sẽ dao động, nó sẽ tùy vào cái độ tuổi, nó sẽ từ 6 đến 8.000 euro một năm. Where is that on? Sorry, the second thing to consider is the language. Okay, now in the public schools, schooling is taught in Greek as the first language and English second, but all of the international schools and universities are in English, everything. So again, my suggestion is depends on how old the child is as to whether they go to the Greek school first or straight to the international school. It depends on the age of the child. Và cái lý do thứ hai thì ông cũng nhấn mạnh về cái vấn đề về ngôn ngữ để mà chọn trường cho con của các anh chị. Đó là nếu mà trường công thì sẽ dạy là bằng tiếng, cái ngôn ngữ chính thức là cái tiếng Hy Lạp, còn trường tư, trường quốc tế thì có thể sẽ dạy bằng tiếng Anh. Thì nếu học trường công thì mình sẽ phải không phải học bằng tiếng Anh, còn học trường tư thì mình sẽ học bằng tiếng Anh. Thì như câu trả lời của ông Barry thì tóm lại ông muốn nhấn mạnh nó sẽ tùy vào, thứ nhất là cái độ tuổi, và thứ hai là nó sẽ tùy vào cái ngôn ngữ mà các anh chị quyết định là muốn cho con mình học là cái ngôn ngữ nào. Và nếu mà các anh chị quan tâm và muốn được tư vấn chi tiết hơn thì vui lòng gửi thông tin về email info@prosperoconsulting.com thì các chuyên viên sẽ tư vấn kỹ hơn về cái hồ sơ cũng như là hỗ trợ về cái chọn trường cho con các anh chị. So well, that's all about your answer. Okay. Well, thank you for your answer. You're welcome.
Vâng, vậy thì chắc là chương trình đến đây sẽ tạm kết thúc. Cảm ơn các anh chị đã dành thời gian tham dự chương trình giao lưu trực tuyến cùng đại diện của Pafilia. Và sau buổi giao lưu ngày hôm nay thì nếu còn bất cứ câu hỏi nào hoặc các anh chị muốn được tư vấn trực tiếp thì hãy liên hệ Prospero Consulting. Hotline của công ty sẽ là 0797 690 593. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn ở buổi giao lưu trực tuyến tiếp theo và chúc mọi người có một buổi tối thật ấm cúng bên gia đình. Let's be thankful for your great presentation today and see you again in Ho Chi Minh City next week, Mr. Paris. Thank you and see you again. Thank you very much and thank you all for your time. Okay.